vài bữa cũng phải còn 5.000 đó. Hiện tại bây giờ giảm năm ngàn một rồi, nó bị còn không là đuổi lên đây 95 cắt đứt nhau luôn nha. Đây đây là cái bị gì đậu đó nè. Đội anh lấy gom đó thì cứ gì vậy. Mà nếu mà họ cắt thì các bạn là 2-3 con cắt mà người lấy gom thì đổi luôn, các bạn đổi luôn, còn không trả không còn gom. Ở đây lấy gom dữ lắm. Rất là nhiều ai vô phải thấy chạy vô lấy người đủ cắt đất luôn kìa. Lấy người chạy ghê quá. Chạy một cái nghe tốc độ sức khỏe an toàn khác nhau, vì hậu giang, vì một cuộc sống khỏe đẹp hơn. Anh chị nào có yêu thích kênh của em cho em một like và đăng ký anh chị để anh báo lại một lần nữa những video tiếp theo ha.